thế nhận về thì phí cười chết. Anh chẳng được chút thoải mái vô tư hạ hê, bỏ qua mọi chuyện anh có, cho dù biết sẽ sụp đổ. Khát khao lấp lờ nhưng anh vẫn luôn đứng chờ. Đâm sâu rồi cũng dễ hai, anh ngờ rằng tình sẽ không phai. Quan tâm đến nỗi sơ sài nên anh cũng chẳng biết trách ai. Nhiều bi hài phủ xuống vai, anh hứng tròn bầu trời tê tái. Đành phải mơ lấy tiền bước em đi mong được hòa giải. Lần này em đi anh chẳng chọc từng dòng